Ngày 28 tháng 2 năm 2026, hàng loạt máy bay chiến đấu Mỹ và Israel đồng loạt xuất kích, tấn công các mục tiêu sâu bên trong Iran. Những căn cứ tên lửa, cơ sở quân sự và nhiều địa điểm chiến lược bị đánh trúng chỉ trong vài giờ, mở ra một cuộc khủng hoảng có thể làm rung chuyển toàn bộ Trung Đông. Washington nói rằng họ buộc phải hành động để ngăn Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Nhưng chỉ vài ngày sau đó, một tuyên bố từ Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đã khiến nhiều người bất ngờ. Các thành sát viên của Liên Hợp Quốc cho biết họ chưa tìm thấy bằng chứng về một chương trình chế tạo bom hạt nhân có cấu trúc tại Iran. Trong khi đó, chính quyền Mỹ lại đưa ra nhiều lý do khác nhau cho cuộc chiến. Iran sắp có bom. Iran phát triển tên lửa có thể bắn tới Mỹ. Iran chuẩn bị tấn công các căn cứ Mỹ ở Trung Đông. Vậy điều gì thực sự đã kích hoạt cuộc chiến này? Và đâu là sự thật phía sau những tuyên bố đó? Hãy cùng hồ sơ quân giới lần theo từng dữ kiện để tìm câu trả lời. Cuộc tấn công quân sự của Mỹ vào Iran đã khiến thế giới một lần nữa đặt câu hỏi về chương trình hạt nhân của Tehran. Trong nhiều năm qua, vấn đề hạt nhân Iran luôn nằm ở trung tâm của các tranh cãi quốc tế, bởi nó không chỉ liên quan tới công nghệ hạt nhân mà còn gắn với an ninh khu vực Trung Đông và cán cân quyền lực toàn cầu. Đối với Washington và nhiều đồng minh phương Tây, nguy cơ Iran sở hữu vũ khí hạt nhân được xem là một trong những mối đe dọa chiến lược lớn nhất tại khu vực này. Nhưng điều khiến cuộc tranh cãi trở nên phức tạp là những dữ kiện kỹ thuật và những đánh giá từ các tổ chức quốc tế lại không hoàn toàn giống với những tuyên bố chính trị. Iran bắt đầu theo đuổi chương trình hạt nhân từ thập niên 1950, khi quốc gia này còn là đồng minh thân cận của phương Tây. Trong giai đoạn đó, chương trình hạt nhân của Iran được phát triển với sự hỗ trợ của nhiều quốc gia, bao gồm cả Hoa Kỳ. Tuy nhiên, sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, quan hệ giữa Iran và phương Tây nhanh chóng rơi vào đối đầu. Chương trình hạt nhân của Iran từ đó trở thành một chủ đề gây tranh cãi kéo dài suốt nhiều thập kỷ. Tehran luôn khẳng định rằng chương trình của họ chỉ phục vụ mục đích hòa bình như sản xuất điện và nghiên cứu khoa học. Nhưng nhiều quốc gia phương Tây lại nghi ngờ rằng chương trình này có thể được sử dụng để phát triển vũ khí hạt nhân. Một trong những yếu tố khiến cộng đồng quốc tế lo ngại là mức độ làm giàu uranium mà Iran đã đạt được trong những năm gần đây. Theo các báo cáo quốc tế, Iran đã làm giàu uranium tới mức khoảng 60% độ tinh khiết. Con số này cao hơn rất nhiều so với mức cần thiết cho các nhà máy điện hạt nhân thông thường. Trong các lò phản ứng điện hạt nhân, nhiên liệu uranium thường chỉ cần đạt độ tinh khiết từ 3 đến 5%. Trong khi đó, để chế tạo một vũ khí hạt nhân, uranium cần được làm giàu tới khoảng 90%. Điều này có nghĩa là mức 60% mà Iran đang đạt được nhiều chuyên gia xem là bước tiến lớn về mặt kỹ thuật, bởi quốc gia này đã đi qua phần lớn con đường công nghệ cần thiết để tiến gần tới cấp độ vũ khí. Theo một số tổ chức nghiên cứu hạt nhân quốc tế, lượng uranium làm giàu mà Iran hiện đang sở hữu có thể đủ để tạo ra vật liệu cho hơn 10 đầu đạn hạt nhân nếu được tiếp tục tinh chế lên mức 90%. Con số này thường được các chính trị gia phương Tây nhắc tới khi nói về mối đe dọa từ chương trình hạt nhân Iran. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng lưu ý rằng việc có đủ vật liệu hạt nhân chưa đồng nghĩa với việc một quốc gia đã sở hữu vũ khí hạt nhân hoàn chỉnh. Quá trình chế tạo một đầu đạn hạt nhân thực tế phức tạp hơn rất nhiều. Nó đòi hỏi các công nghệ thiết kế đầu đạn, hệ thống kích nổ chính xác và các phương tiện phóng phù hợp. Vì vậy, việc đánh giá mức độ tiến gần tới vũ khí hạt nhân của một quốc gia luôn là một vấn đề phức tạp. Chính trong bối cảnh đó, vai trò của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế trở nên đặc biệt quan trọng. Đây là cơ quan của Liên Hợp Quốc chịu trách nhiệm giám sát các chương trình hạt nhân dân sự trên toàn thế giới, nhằm đảm bảo rằng các hoạt động hạt nhân không bị chuyển hướng sang mục đích quân sự. Các thành sát viên của cơ quan này đã theo dõi chương trình hạt nhân Iran trong nhiều năm. Trong một tuyên bố gần đây, người đứng đầu cơ quan cho biết các thành sát viên chưa tìm thấy bằng chứng về một chương trình chế tạo vũ khí hạt nhân có cấu trúc và có hệ thống tại Iran. Tuyên bố này ngay lập tức trở thành một điểm gây tranh cãi lớn trong cuộc thảo luận về cuộc tấn công quân sự của Mỹ. Sự khác biệt giữa những tuyên bố chính trị và những đánh giá kỹ thuật từ các tổ chức quốc tế đã khiến nhiều người đặt ra câu hỏi về bản chất thực sự của mối đe dọa. Một số chuyên gia cho rằng việc Iran làm giàu uranium tới mức 60% là dấu hiệu cho thấy quốc gia này muốn giữ khả năng tiến tới vũ khí hạt nhân nếu cần thiết. Theo cách nhìn này, Iran có thể đang xây dựng một dạng năng lực răn đe tiềm tàng. Điều đó có nghĩa là họ chưa chế tạo bom nhưng đang phát triển đủ công nghệ để có thể làm điều đó trong thời gian tương đối ngắn nếu quyết định thay đổi chính sách. Nhưng cũng có những nhà phân tích khác cho rằng việc sở hữu công nghệ hạt nhân tiên tiến không đồng nghĩa với việc một quốc gia chắc chắn sẽ phát triển vũ khí hạt nhân. Nhiều quốc gia trên thế giới có khả năng kỹ thuật để chế tạo bom nhưng vẫn lựa chọn không làm điều đó. Trong trường hợp của Iran, tranh cãi càng trở nên phức tạp khi quốc gia này đã ký hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân từ năm 1970. Theo hiệp ước này, các quốc gia thành viên cam kết không phát triển vũ khí hạt nhân và cho phép các thành sát viên quốc tế giám sát chương trình hạt nhân của mình. Dù vậy, những lo ngại từ phía Mỹ và Israel không chỉ dừng lại ở chương trình hạt nhân. Trong nhiều năm qua, các nhà hoạch định chiến lược tại Washington và theo Avi đã theo dõi chặt chẽ những tiến bộ của Iran trong lĩnh vực tên lửa đạn đạo và công nghệ quân sự. Một số nhà phân tích cho rằng nếu Iran kết hợp khả năng hạt nhân tiềm tàng với kho tên lửa đạn đạo ngày càng phát triển của mình, điều đó có thể thay đổi đáng kể cán cân quyền lực tại Trung Đông. Chính sự kết hợp giữa công nghệ hạt nhân và năng lực tên lửa đã khiến nhiều chính phủ coi Iran là một mối đe dọa chiến lược dài hạn.
Trong bối cảnh đó, cuộc tấn công quân sự của Mỹ được Washington giải thích như một biện pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ này trước khi nó trở thành hiện thực. Tuy nhiên, tuyên bố từ cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc lại đặt ra một câu hỏi khó. Nếu các thanh sát viên quốc tế chưa tìm thấy bằng chứng về một chương trình chế tạo bom hạt nhân, thì mức độ khẩn cấp của mối đe dọa thực sự là bao nhiêu? Và liệu cuộc tấn công quân sự có phải là phản ứng duy nhất trước tình hình đó hay không? Những câu hỏi này đã khiến cuộc tranh luận về cuộc chiến trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Một số người tin rằng việc hành động sớm là cần thiết để ngăn chặn một mối nguy tiềm tàng. Nhưng cũng có những người cho rằng lịch sử đã từng cho thấy những quyết định quân sự dựa trên những mối lo ngại chưa được chứng minh có thể dẫn tới những hậu quả khó lường. Trong bối cảnh đó, cuộc khủng hoảng hiện nay không chỉ là câu chuyện về công nghệ hạt nhân, mà còn là một bài kiểm tra lớn đối với cách thế giới đánh giá và phản ứng trước những mối đe dọa chiến lược. Nếu chương trình hạt nhân của Iran là yếu tố khiến cộng đồng quốc tế lo ngại trong nhiều năm qua, thì sức mạnh quân sự thông thường của quốc gia này cũng là một phần quan trọng của bức tranh chiến lược. Trong nhiều thập kỷ bị trừng phạt và hạn chế tiếp cận công nghệ quân sự từ phương Tây, Iran đã lựa chọn một con đường khác để xây dựng năng lực răn đe. Thay vì đầu tư mạnh vào lực lượng không quân hiện đại như nhiều quốc gia khác, Tehran tập trung phát triển các hệ thống tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình và máy bay không người lái. Những loại vũ khí này có chi phí phát triển thấp hơn nhiều so với các chương trình vũ khí truyền thống nhưng lại có khả năng tạo ra tác động chiến lược lớn. Theo nhiều báo cáo quốc phòng, Iran hiện được cho là sở hữu một trong những kho tên lửa lớn nhất Trung Đông. Các ước tính cho rằng quốc gia này có hơn 3.000 tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình với nhiều tầm bắn khác nhau. Một số loại tên lửa như Shahab-3 có tầm bắn khoảng 1.300 km, trong khi các hệ thống tiên tiến hơn như Sejil hoặc Khorramsah có thể đạt tầm bắn gần 2.000 km. Với tầm bắn như vậy, các tên lửa này có thể bao phủ phần lớn khu vực Trung Đông, bao gồm Israel, các căn cứ quân sự của Mỹ trong khu vực và nhiều quốc gia láng giềng. Một số tên lửa của Iran được thiết kế để mang đầu đạn thông thường với trọng lượng khoảng từ 500 đến 1.000 kg. Điều này cho phép chúng gây thiệt hại đáng kể đối với các căn cứ quân sự hoặc cơ sở hạ tầng quan trọng. Ngoài ra, Iran cũng phát triển nhiều loại tên lửa hành trình bay thấp, được thiết kế để tránh hệ thống phòng không bằng cách bay ở độ cao thấp và thay đổi quỹ đạo. Những tiến bộ này khiến nhiều nhà hoạch định chiến lược phương Tây cho rằng chương trình tên lửa của Iran là một yếu tố quan trọng trong cán cân quân sự của khu vực. Bên cạnh tên lửa, Iran cũng đầu tư mạnh vào công nghệ máy bay không người lái. Trong những năm gần đây, các loại UAV của Iran đã xuất hiện trong nhiều cuộc xung đột tại Trung Đông. Những hệ thống này có thể được sử dụng cho nhiệm vụ trinh sát, tấn công hoặc thậm chí là các cuộc tấn công cảm tử nhằm vào mục tiêu quân sự. Một số mẫu UAV của Iran có tầm hoạt động hàng trăm km và có thể mang theo đầu đạn nổ để tấn công các mục tiêu chiến lược. Chính sự kết hợp giữa tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái đã tạo nên một dạng chiến lược răn đe mới mà Iran sử dụng để đối phó với các đối thủ mạnh hơn. Tuy nhiên, sức mạnh quân sự của Iran không chỉ nằm ở các loại vũ khí mà quốc gia này sở hữu trực tiếp. Một yếu tố quan trọng khác là mạng lưới các lực lượng vũ trang thân Iran trong khu vực Trung Đông. Trong nhiều năm qua, Iran bị cáo buộc hỗ trợ và huấn luyện nhiều nhóm vũ trang tại các quốc gia khác. Những lực lượng này bao gồm Hezbollah tại Lebanon, các nhóm dân quân tại Iraq, các lực lượng vũ trang tại Syria và lực lượng Houthi tại Yemen. Những nhóm này tạo thành một mạng lưới ảnh hưởng rộng lớn mà nhiều nhà phân tích gọi là vành đai ảnh hưởng của Iran trong khu vực. Hezbollah tại Lebanon thường được xem là lực lượng mạnh nhất trong số các nhóm này. Theo nhiều ước tính, tổ chức này có thể sở hữu hàng chục nghìn tên lửa và rocket với nhiều tầm bắn khác nhau. Điều này có nghĩa là trong trường hợp xảy ra xung đột lớn giữa Iran và Israel, Hezbollah có thể mở một mặt trận mới ở phía bắc Israel. Chính khả năng xảy ra chiến tranh trên nhiều mặt trận cùng lúc là một trong những yếu tố khiến Israel coi Iran là mối đe dọa chiến lược. Một yếu tố địa lý khác cũng đóng vai trò quan trọng trong các tính toán quân sự liên quan tới Iran, đó là eo biển Hormuz. Đây là một tuyến đường biển hẹp nằm giữa Iran và bán đảo Ả Rập, nhưng lại có tầm quan trọng cực kỳ lớn đối với nền kinh tế toàn cầu. Khoảng 20% lượng dầu mỏ được giao dịch trên thế giới đi qua tuyến đường này mỗi ngày. Điều đó có nghĩa là bất kỳ sự gián đoạn nào tại eo biển Hormuz cũng có thể gây ra những cú sốc lớn cho thị trường năng lượng toàn cầu. Iran nằm ngay bên bờ phía bắc của eo biển Hormuz và từ lâu đã xây dựng nhiều căn cứ quân sự, hệ thống radar và bệ phóng tên lửa dọc theo bờ biển của mình. Ngoài ra, Hải quân Iran cũng sở hữu nhiều tàu cao tốc nhỏ được trang bị tên lửa chống hạm. Những tàu này có kích thước nhỏ, tốc độ cao và có thể hoạt động theo chiến thuật bầy đàn nhằm áp đảo các tàu lớn hơn. Trong kịch bản xung đột, các chuyên gia cho rằng Iran có thể sử dụng sự kết hợp giữa tên lửa chống hạm, thủy lôi và các tàu cao tốc này để gây áp lực lên hoạt động vận chuyển dầu mỏ qua eo biển Hormuz. Chính vì vậy, bất kỳ cuộc chiến nào liên quan tới Iran đều có nguy cơ vượt ra ngoài phạm vi khu vực và ảnh hưởng tới nền kinh tế toàn cầu. Nếu eo biển Hormuz bị gián đoạn, giá dầu thế giới có thể tăng vọt trong thời gian rất ngắn. Điều này sẽ tác động tới chi phí năng lượng, lạm phát và nhiều yếu tố kinh tế khác trên toàn thế giới. Tất cả những yếu tố này tạo nên một bức tranh phức tạp về sức mạnh quân sự của Iran. Đối với Washington và nhiều đồng minh của họ, sự kết hợp giữa chương trình hạt nhân tiềm tàng, kho tên lửa lớn và mạng lưới lực lượng ủy nhiệm trong khu vực có thể tạo ra một thách thức chiến lược lâu dài. Nhưng đối với Tehran,
những khả năng quân sự này lại được xem như công cụ răn đe nhằm bảo vệ quốc gia trước những áp lực từ bên ngoài. Chính sự khác biệt trong cách nhìn nhận này đã khiến cuộc khủng hoảng hiện nay trở nên khó giải quyết. Một bên coi các hoạt động quân sự của Iran là dấu hiệu của mối đe dọa đang gia tăng. Bên còn lại coi chúng là biện pháp phòng vệ trong một môi trường an ninh đầy bất ổn. Và khi những cách nhìn nhận này va chạm với nhau, nguy cơ xung đột luôn hiện hữu. Để hiểu vì sao căng thẳng giữa Mỹ và Iran có thể leo thang thành xung đột quân sự, nhiều chuyên gia cho rằng cần nhìn vào một yếu tố khác có vai trò trung tâm trong toàn bộ câu chuyện. Đó là Israel. Trong nhiều thập kỷ qua, Israel luôn coi Iran là mối đe dọa chiến lược nghiêm trọng nhất đối với sự tồn tại của quốc gia này. Quan điểm đó không chỉ xuất phát từ chương trình hạt nhân của Iran, mà còn từ những tuyên bố chính trị và những hoạt động quân sự trong khu vực. Iran từ lâu đã thể hiện lập trường cứng rắn đối với Israel. Một số lãnh đạo Iran nhiều lần chỉ trích sự tồn tại của nhà nước Israel và ủng hộ các phong trào chống Israel trong khu vực. Đối với Tel Aviv, những tuyên bố này kết hợp với chương trình hạt nhân và kho tên lửa ngày càng phát triển của Iran tạo thành một mối đe dọa mà họ không thể bỏ qua. Chính vì vậy, Israel trong nhiều năm đã theo đuổi chiến lược ngăn chặn Iran đạt được khả năng phát triển vũ khí hạt nhân bằng mọi giá. Trong lịch sử gần đây, Israel đã nhiều lần chứng minh rằng họ sẵn sàng hành động quân sự để ngăn chặn các chương trình hạt nhân mà họ cho là nguy hiểm. Năm 1981, không quân Israel đã tiến hành một cuộc không kích nhằm phá hủy lò phản ứng hạt nhân Osirak của Iraq. Năm 2007, Israel cũng thực hiện một chiến dịch bí mật nhằm phá hủy một cơ sở hạt nhân bị nghi ngờ tại Syria. Những sự kiện này thường được các nhà phân tích nhắc tới như ví dụ về chiến lược ngăn chặn phủ đầu của Israel. Trong trường hợp của Iran, bài toán trở nên phức tạp hơn nhiều. Các cơ sở hạt nhân của Iran được phân tán tại nhiều địa điểm khác nhau và một số trong số đó được xây dựng sâu dưới lòng đất. Điều này khiến bất kỳ chiến dịch quân sự nào nhằm phá hủy hoàn toàn chương trình hạt nhân của Iran trở nên khó khăn hơn nhiều so với các trường hợp trước đây. Tuy nhiên, nhiều nhà hoạch định chiến lược tại Israel vẫn cho rằng việc ngăn chặn Iran đạt được khả năng vũ khí hạt nhân là ưu tiên an ninh hàng đầu. Song Israel không phải là quốc gia duy nhất có lợi ích chiến lược trong khu vực này. Hoa Kỳ cũng duy trì một mạng lưới căn cứ quân sự rộng lớn trên khắp Trung Đông. Theo nhiều báo cáo quốc phòng, Mỹ có hàng chục nghìn binh sĩ đang đồn trú tại khu vực này. Các căn cứ quan trọng của Mỹ nằm tại Qatar, Kuwait, Bahrain, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Iraq. Những căn cứ này đóng vai trò trung tâm trong các chiến dịch quân sự của Mỹ tại Trung Đông và cũng là nền tảng cho sự hiện diện quân sự lâu dài của Washington trong khu vực. Nếu xảy ra xung đột trực tiếp với Iran, các căn cứ này có thể trở thành mục tiêu của các cuộc tấn công bằng tên lửa. Với tầm bắn của nhiều hệ thống tên lửa Iran, phần lớn các căn cứ Mỹ trong khu vực đều nằm trong phạm vi có thể bị tấn công. Chính vì vậy, bất kỳ cuộc đối đầu nào giữa Mỹ và Iran đều mang theo nguy cơ leo thang nhanh chóng. Một yếu tố khác cũng thường được nhắc tới là khả năng Iran tiến hành các cuộc tấn công thông qua các lực lượng đồng minh trong khu vực. Trong nhiều năm qua, Iran đã xây dựng quan hệ với nhiều nhóm vũ trang tại Trung Đông. Những lực lượng này có thể hoạt động tại Lebanon, Iraq, Syria hoặc Yemen. Trong trường hợp xung đột lớn, các nhóm này có thể tham gia vào cuộc chiến theo nhiều cách khác nhau, từ các cuộc tấn công bằng rocket cho tới các chiến dịch quân sự quy mô nhỏ nhằm vào căn cứ hoặc cơ sở hạ tầng. Chính vì vậy, nhiều nhà phân tích cho rằng bất kỳ cuộc chiến nào giữa Mỹ và Iran cũng có nguy cơ biến thành một cuộc xung đột khu vực rộng lớn hơn. Thay vì chỉ diễn ra giữa hai quốc gia, cuộc chiến có thể lan sang nhiều quốc gia khác trong khu vực. Điều này khiến các nhà hoạch định chiến lược phải tính toán rất cẩn thận trước khi đưa ra bất kỳ quyết định quân sự nào. Nhưng để hiểu sâu hơn về cuộc đối đầu hiện nay, cần quay lại một sự kiện xảy ra cách đây hơn 40 năm. Năm 1979, cuộc cách mạng Hồi giáo tại Iran đã lật đổ chính quyền thân phương Tây và đưa một chính quyền mới lên nắm quyền. Sự kiện này đã thay đổi hoàn toàn quan hệ giữa Iran và Hoa Kỳ. Trước đó, Iran từng là một trong những đồng minh quan trọng nhất của Mỹ tại Trung Đông. Sau cuộc cách mạng, quan hệ giữa hai quốc gia nhanh chóng chuyển sang đối đầu. Cuộc khủng hoảng con tin tại Tehran năm 1979 là một trong những sự kiện đầu tiên đánh dấu sự rạn nứt sâu sắc trong quan hệ giữa hai nước. Trong sự kiện này, các nhà ngoại giao Mỹ bị giữ làm con tin trong hơn một năm. Từ đó đến nay, quan hệ giữa Washington và Tehran liên tục trải qua các giai đoạn căng thẳng. Các lệnh trừng phạt kinh tế, các cuộc đối đầu ngoại giao và những cuộc xung đột gián tiếp tại Trung Đông đã trở thành một phần quen thuộc của mối quan hệ này. Trong suốt nhiều thập kỷ, hai quốc gia đã đối đầu với nhau thông qua nhiều cuộc xung đột gián tiếp. Những cuộc chiến tại Iraq, Syria hay Lebanon đều có sự tham gia của các lực lượng có liên hệ với một trong hai bên. Chính vì vậy, một số nhà phân tích cho rằng cuộc khủng hoảng hiện nay không chỉ là câu chuyện về chương trình hạt nhân hay kho tên lửa của Iran. Nó cũng là phần tiếp theo của một cuộc cạnh tranh quyền lực kéo dài nhiều thập kỷ giữa hai quốc gia. Khi nhìn từ góc độ này, cuộc tấn công quân sự của Mỹ vào Iran có thể được hiểu theo nhiều cách khác nhau. Đối với một số người, đó là nỗ lực nhằm ngăn chặn một mối đe dọa hạt nhân tiềm tàng trước khi nó trở thành hiện thực. Nhưng đối với những người khác, đây có thể chỉ là một chương mới trong cuộc đối đầu kéo dài giữa hai quốc gia với những lợi ích chiến lược mâu thuẫn sâu sắc. Điều khiến tình hình trở nên phức tạp là không có câu trả lời đơn giản cho câu hỏi này.
Những yếu tố như chương trình hạt nhân, kho tên lửa, mạng lưới lực lượng vũ trang và sự cạnh tranh địa chính trị đều đan xen với nhau. Và chính sự kết hợp của tất cả những yếu tố đó đã tạo nên một trong những cuộc khủng hoảng phức tạp nhất của thời đại hiện nay. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, cuộc tấn công của Mỹ vào Iran không phải là một sự kiện đơn giản chỉ có một nguyên nhân duy nhất. Trong những tuyên bố chính thức, Washington nói rằng hành động quân sự là cần thiết để ngăn Iran tiến gần tới khả năng sở hữu vũ khí hạt nhân. Những dữ kiện kỹ thuật về việc Iran làm giàu uranium tới mức 60% và sự phát triển nhanh chóng của các chương trình tên lửa đạn đạo đã khiến nhiều quốc gia lo ngại rằng cán cân quân sự tại Trung Đông có thể thay đổi trong tương lai. Đối với Mỹ và Israel, viễn cảnh Iran sở hữu vũ khí hạt nhân được xem là một mối đe dọa chiến lược mà họ không thể chấp nhận. Nhưng khi nhìn sâu hơn vào các dữ kiện, bức tranh trở nên phức tạp hơn nhiều. Các thành sát viên của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cho biết họ chưa tìm thấy bằng chứng về một chương trình chế tạo bom hạt nhân có cấu trúc tại Iran. Điều này không có nghĩa là chương trình hạt nhân của Iran không đáng lo ngại, nhưng nó đặt ra một câu hỏi quan trọng về mức độ khẩn cấp của mối đe dọa. Trong khi đó, các tuyên bố khác nhau từ các quan chức Mỹ về nguy cơ Iran sắp có bom hạt nhân, phát triển tên lửa xuyên lục địa hoặc chuẩn bị tấn công lực lượng Mỹ đã khiến cuộc tranh luận trở nên phức tạp hơn. Ngoài yếu tố hạt nhân, cuộc khủng hoảng còn liên quan tới nhiều yếu tố chiến lược khác. Iran sở hữu một trong những kho tên lửa lớn nhất Trung Đông và có ảnh hưởng đáng kể thông qua mạng lưới các lực lượng vũ trang trong khu vực. Đồng thời, vị trí địa lý của Iran gần eo biển Hormuz khiến bất kỳ cuộc xung đột nào cũng có thể tác động tới nguồn cung năng lượng toàn cầu. Bên cạnh đó, Israel từ lâu đã coi Iran là mối đe dọa an ninh lớn nhất và luôn theo đuổi chiến lược ngăn chặn chương trình hạt nhân của Tehran. Khi tất cả những yếu tố này kết hợp với nhau, chúng tạo ra một môi trường an ninh phức tạp mà trong đó các quyết định quân sự có thể được đưa ra vì nhiều lý do khác nhau. Cuối cùng, không thể bỏ qua bối cảnh lịch sử của mối quan hệ giữa Mỹ và Iran. Cuộc đối đầu giữa hai quốc gia đã kéo dài hơn 40 năm kể từ sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Trong suốt thời gian đó, hai bên đã trải qua nhiều cuộc khủng hoảng, các lệnh trừng phạt kinh tế và những cuộc đối đầu gián tiếp tại Trung Đông. Vì vậy, cuộc khủng hoảng hiện nay có thể không chỉ là phản ứng trước một mối đe dọa cụ thể, mà còn là phần tiếp theo của một cuộc cạnh tranh chiến lược kéo dài nhiều thập kỷ. Chính vì vậy, câu hỏi vì sao Mỹ tấn công Iran có thể không có một câu trả lời duy nhất. Nó có thể là sự kết hợp của nhiều yếu tố, từ lo ngại về chương trình hạt nhân, sức mạnh tên lửa và ảnh hưởng khu vực của Iran cho tới các tính toán chiến lược rộng lớn hơn tại Trung Đông. Và giống như nhiều cuộc khủng hoảng trong lịch sử, câu trả lời cuối cùng có lẽ sẽ chỉ trở nên rõ ràng sau khi thời gian trôi qua và những tài liệu phía sau các quyết định này dần được hé lộ. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về các cuộc xung đột quân sự, những bí mật phía sau các chiến dịch quân sự lớn và những hồ sơ địa chính trị phức tạp của thế giới hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những video tiếp theo.